nói về đời Bắc Tống, niên hiệu Chính Hòa, vua Huy Tông, trị vì thiên hạ. Bấy giờ ở kinh đô Đông Kinh có một viên giáo đầu 80 vạn cấm quân, họ Lâm tên Sung, tự báo từ đầu. Người này thân cao 8 thước, mặt vuông tai lớn, hai hàng lông mày rậm như kiếm, tướng mạo uy nghi mà không dữ tợn. Về võ nghệ, thương pháp của ông tinh diệu đến mức cả 80 vạn quân trong kinh không một ai dám sánh tài. Về tính khí, ông cương trực, trọng nghĩa khinh tài, xưa nay sống ngay thẳng, chưa từng cậy thế hiếp người. Vợ Lâm Sung là Trương Thị, con gái của Trương giáo đầu, một nhà có chút danh vọng trong quân. Nàng dung mạo đoan trang, tính nết hiền thục, cùng chồng sống những tháng ngày êm ấm, người trong kinh ai nấy đều khen là một đôi xứng đáng. Chỉ tiếc rằng ở đời, kẻ ngay thẳng thường khó sống yên trong buổi triều chính nhiễu nhương. Bấy giờ trong triều có một viên thái úy tên Cao Cầu, nguyên trước kia chỉ là một tên vô lại lêu lổng ở Đông Kinh, nhờ có tài đá cầu mà lọt vào mắt xanh của đương kim hoàng đế lúc còn là Đoan Vương. Sau khi lên ngôi liền cất nhắc Cao Cầu lên đến chức thái úy, nắm giữ binh quyền trong tay. Kẻ tiểu nhân đắc chí, quyền hành càng lớn, lòng dạ càng thêm ngạo mạn. Cao Cầu có một đứa con nuôi, người trong phủ gọi là Cao Nha Nội. Đứa con nuôi này từ nhỏ đã được nuông chiều quá mức, lớn lên chỉ biết ăn chơi trác táng, cậy thế cha nuôi mà coi thường phép nước. Trong kinh thành Đông Kinh, hễ nhắc đến tên Cao Nha Nội, từ quan lại đến thứ dân đều phải dè chừng 3 phần. Duyên nghiệt bắt đầu từ một buổi lễ chùa. Một hôm nhằm tiết tháng 3, trời trong gió mát, hoa đào nở rộ khắp kinh thành. Cao Nha Nội cùng vài tên gia nhân thân tín dạo chơi, tình cờ ghé qua chùa Nhạc Miếu. Đúng lúc ấy, Trương Thị cũng đến chùa dâng hương lễ Phật, tà áo giản dị mà dáng người đoan chính. Cao Nha Nội thoáng thấy, trong lòng liền động niệm không hay. Hắn đứng nép sau một gốc cây già, mắt không rời khỏi bóng người thiếu phụ đang chắp tay khấn vái. Đến khi Trương Thị lễ xong ra về, hắn liền gọi riêng gia nhân là Phú An lại, sai đi dò hỏi tung tích. Phú An dò biết, về báo lại rằng đó chính là vợ của Lâm giáo đầu người mà cả 80 vạn cấm quân đều nể trọng. Nghe vậy, lẽ ra Cao Nha Nội phải chùn tay, nhưng ngặt nỗi lòng dục vọng một khi đã nhen lên thì khó bề dập tắt. Từ hôm ấy, hắn bỏ ăn bỏ ngủ, trong đầu chỉ quẩn quanh hình bóng người thiếu phụ đã gặp nơi cửa Phật. Bọn gia nhân trong phủ thấy chủ nhân sinh bệnh vì tình, sợ mang tội, liền xúm nhau bản mưu tính kế, làm sao cho công tử được toại nguyện. Chúng nghĩ ra một kế, sai người đến gạt Lâm Sung ra phố, giả vờ mời đi xem một thanh bảo đao vừa có người mang tới bán. Đợi lúc Lâm Sung mải mê ở ngoài, chúng liền cho người đến nhà, lấy cớ mời Trương Thị đi đâu đó, dẫn nàng vào một căn gác vắng đã chuẩn bị sẵn. May thay, việc chưa thành thì đã có người trong nhà nhận ra điều bất ổn, vội chạy đi tìm Lâm Sung. Đang mải xem đao ngoài phố, Lâm Sung nghe tin dữ, mặt biến sắc, bỏ ngay thanh đao đang cầm, chạy như bay về nhà. Đến nơi, thấy cửa đóng then cài, ông không kịp gõ, giơ chân đạp mạnh, cánh cửa gỗ bật tung. Cao Nha Nội đang ở trong, thấy Lâm Sung xông vào thì hồn vía lên mây, vội vàng tìm đường tháo chạy, thậm chí không kịp mang giày. Trương Thị được cứu, nhưng từ hôm ấy trong lòng nàng luôn mang một nỗi bất an khó nói thành lời. Lâm Sung tuy trong bụng căm giận đến tận xương, nhưng bình tâm suy nghĩ lại, biết rằng Cao Cầu là quan trên trực tiếp của mình trong quân, mà kẻ vừa làm càn kia lại chính là con nuôi của thái úy. Ông đành nén giận, không làm to chuyện, chỉ dặn dò vợ cẩn thận hơn mà thôi. Đây chính là chỗ bi kịch của một người vừa có bản lĩnh vừa có lương tri, biết mình đúng mà không dám đòi lẽ phải vì quyền thế kẻ kia quá lớn. Hồi 3, bạn cũ trở mặt, mưu sâu càng độc. Cao Nha Nội bị một phen hoảng sợ, nhưng lòng oán hận chẳng những không nguôi mà còn thêm sâu đậm. Hắn về nhà nằm liệt giường, bệnh tương tư mỗi ngày một nặng, cơm nước bỏ bê, người gầy dọc đi trông thấy. Trong phủ Cao Cầu lúc này có một người tên Lục Khiêm, biệt hiệu Lục Ngu Hầu. Người này vốn là bạn kết nghĩa lâu năm của Lâm Sung, từng bao lần cùng nhau chén rượu tâm giao. Nhưng ở đời, tình bạn đôi khi không địch nổi lòng tham phú quý. Thấy công tử vì tương tư mà sinh bệnh, Lục Khiêm cùng Phú An liền bàn ra một kế khác, thâm hiểm hơn lần trước gấp bội. Chúng định rằng Lục Khiêm sẽ mời Lâm Sung ra Tửu Lâu uống rượu, cố ý giữ chân thật lâu, khiến ông không thể về nhà kịp lúc. Trong khi đó, một tên khác giả làm người quen của gia đình, đến báo tin dối rằng Lâm Sung đột nhiên lâm bệnh ngoài đường, để gạt Trương Thị vội vã chạy theo. Lần này, Trương Thị quả nhiên bị dẫn thẳng đến nơi Cao Nha Nội đã chờ sẵn từ trước. Ngồi trong Tửu Lâu, Lâm Sung nào có hay biết gì. Ông nâng chén cùng người bạn cũ, cười nói vui vẻ như những ngày còn niên thiếu, chẳng chút nghi ngờ rằng chén rượu ấy đang che giấu một mưu đồ hiểm độc sau lưng mình. May mắn thay, người hầu gái trung thành của Trương Thị đã kịp nhận ra sự bất thường trong lời báo tin,
lập tức chạy như bay đi tìm Lâm Xung. Đến được Tửu Lâu, cô hầu gái thở không ra hơi, chỉ kịp nói vài lời đã khiến Lâm Xung biến sắc mặt. Chén rượu trên tay ông rơi xuống, vỡ tan trên sàn gỗ. Không kịp từ biệt người bạn cũ, ông lập tức lao ra khỏi Tửu Lâu, chạy thẳng về phía có tiếng kêu cứu. Đến nơi, một lần nữa ông phá cửa xông vào. Lần này, thấy vợ mình đang trong tay kẻ gian, cơn giận trong lòng Lâm Xung không còn cách nào kìm giữ được nữa. Ông xông tới, một quyền giáng thẳng xuống, Cao Nha Nội ngã lăn ra đất, máu ứa nơi khóe miệng. Nếu Lâm Xung ra tay hết sức, e rằng Cao Nha Nội khó giữ được mạng. Nhưng ngay khoảnh khắc ấy, có người trong đám gia nhân hoảng hốt kêu lên rằng đó là con nuôi thái úy. Lâm Xung nghe vậy, tay đang vung lên bỗng khựng lại, cơn giận và lý trí giằng co trong một khắc ngắn ngủi, rồi ông đành dừng tay, chỉ đá thêm một cước cho hả giận mà thôi. Từ sau trận ấy, mối thù giữa hai bên coi như đã kết thành oán sâu, không còn đường hóa giải. Lâm Xung cũng biết rõ Lục Khiêm đã trở mặt làm tay sai cho kẻ gian hại mình, trong lòng đau như cắt, nhưng sự đã lỡ, chỉ còn biết thầm đề phòng mà thôi. Hồi 4, mưu kế mượn đao, sập bẫy bạch hổ. Đường Cao Cầu nghe tin con nuôi bị đánh đến mức phun máu, trong lòng vừa xót con vừa giận Lâm Xung thấu xương. Ông ta thầm nghĩ, một viên giáo đầu áo vải mà dám ra tay với con nuôi thái úy, nếu không trừ đi ắt để lại hậu họa. Từ đó, Cao Cầu quyết chí phải hại chết Lâm Xung, nhưng không thể ra mặt trực tiếp, sợ mang tiếng cậy quyền hại người vô cớ. Ông ta bèn họp kín cùng Phú An, Lục Khiêm và mấy tên nha lại thân tín, bàn cách mượn phép nước mà giết người, cho danh chính ngôn thuận. Do biết Lâm Xung có một thanh bảo đao gia truyền, quý hơn cả tính mạng, bọn chúng liền nghĩ ra một kế. Chúng sai một tên giả làm lái buôn, mang một thanh đao lạ đến trước cửa nhà Lâm Xung giao bán, cố ý khoe khoang rằng đây là bảo vật hiếm có trong thiên hạ, xưa nay chưa từng thấy. Lâm Xung vốn từ nhỏ đã say mê đao kiếm, thấy báu vật liền không kìm được lòng ham thích, bỏ tiền mua ngay, đêm ngày mân mê ngắm nghía, trong lòng không một chút nghi ngại. Hôm sau, có hai viên sai nhân của phủ thái úy đến nhà, nói rằng Cao thái úy nghe tiếng Lâm giáo đầu có được bảo đao, muốn mời vào phủ để cùng xem, tiện thể đem một thanh đao khác trong phủ ra so sánh cao thấp. Lâm Xung nghe vậy, trong lòng có chút tự hào, không mảy may nghi ngờ, liền ôm đao đi theo hai viên sai nhân thẳng vào phủ thái úy. Vào đến bên trong, Lâm Xung được dẫn đi qua hết lớp cửa này đến lớp cửa khác. Càng đi sâu, quang cảnh xung quanh càng vắng vẻ, không một bóng người qua lại, chỉ có tiếng bước chân của chính ông vang lên giữa không gian tĩnh mịch. Trong lòng ông bắt đầu dấy lên một mối nghi hoặc mơ hồ, nhưng chưa kịp định thần thì trước mắt đã hiện ra một tòa nhà lớn, trên biển đề 4 chữ lớn: Bạch Hổ Tiết Đường. Lâm Xung giật mình sực tỉnh. Ông thừa biết đây chính là nơi nghị bàn quân cơ trọng yếu của triều đình, người ngoài tuyệt đối không được tự tiện bước vào, huống hồ lại còn mang theo binh khí trong người. Ông vội vã quay lại, định tìm đường lui ra, nhưng hai viên sai nhân dẫn đường từ lúc nào đã biến mất không còn tăm dạng. Lâm Xung đứng sững giữa sảnh đường rộng lớn, chỉ còn một mình, tay vẫn cầm chặt thanh đao vừa mua. Đúng lúc ấy, có tiếng bước chân chậm rãi vang lên từ phía trong. Cao Cầu xuất hiện, vừa trông thấy Lâm Xung đứng giữa Bạch Hổ Đường, tay cầm đao, liền lập tức lớn tiếng của mắng, kết tội ông tự tiện mang binh khí vào nơi cấm địa, mưu toan hành thích đại thần. Lâm Xung nghe vậy, biết mình đã rơi vào bẫy, vội quỳ xuống phân trần sự tình. Nhưng lời chưa dứt, đã có một toán võ sĩ từ hai bên xông ra, không cho ông có cơ hội biện bạch thêm, trói nghiến lại ngay tại chỗ. Cao Cầu vốn có ý muốn khép ông vào tội chết, đã ngầm gửi thư sang phủ Khai Phong, ép quan phủ phải xử nặng. May thay, trong phủ Khai Phong lúc ấy có một viên phán quan tên Tôn Định, người tính tình cương trực, xem xét sự việc kỹ càng, nhận ra ngay đây là một vụ án oan do quyền thế dựng lên, chứ chẳng có bằng chứng mưu sát nào rõ ràng. Tôn Định không dám công khai chống lại ý của thái úy, nhưng khéo léo lựa lời, dẫn dắt lời khai, tìm cách giảm nhẹ tội cho Lâm Xung, cứu ông khỏi án tử hình. Cuối cùng phủ Khai Phong tuyên án. Lâm Xung phạm tội mang binh khí vào nơi cấm địa, xử đánh trượng, thích chữ vào mặt, rồi phát phối đi xa, xung quân ở Châu Thương Châu. Ngày hành hình, Lâm Xung bị lột trần lưng, chịu đủ số trượng theo luật định, roi vọt quất xuống da thịt không thương tiếc. Xong xuôi, Ngục lại lấy mực đen cùng kim thích, khắc hai hàng chữ nhỏ lên hai bên gò má ông, đánh dấu thân phận tội đồ lưu đày một nỗi nhục mà suốt đời một võ tướng như ông chưa bao giờ nghĩ tới. Hồi 6, bức thư đoạn tuyệt và bước chân vào cõi lưu đày. Trước ngày lên đường, nhạc phụ của Lâm Xung là Trương Giáo Đầu đến thăm, trong lòng đau xót nhưng cũng lo xa cho tương lai con gái. Ông ngỏ ý muốn Lâm Xung viết một tờ hưu thư,
chính thức để Trương Thị được tự do tái giá, khỏi phải mang tiếng vợ tội đồ, sống cảnh chờ đợi vô vọng suốt quãng đời còn lại. Lâm Sung nghe vậy, trong lòng đau như cắt. Ông vốn thương vợ hết mực, nhưng cũng hiểu rõ phận mình, một khi đã lưu đày thì sống chết chưa biết ra sao, giữ nàng lại chỉ thêm khổ. Sau một hồi giằng xé, ông đành cắn răng cầm bút, viết tờ hưu thư, đích thân trao lại cho vợ trước mặt hai họ. Đó là một trong những khoảnh khắc đau đớn nhất đời ông buông tay người mình thương, không phải vì hết tình, mà chính vì còn quá nhiều tình, không nỡ để nàng phải chịu khổ lây. Trương Thị nghe những lời ấy, khóc ngất đi mấy lượt, nhất quyết không chịu nhận tờ hưu thư, nhưng sự đã đến nước này, nàng cũng không còn cách nào khác hơn là nuốt nước mắt vào trong. Sáng hôm sau, hai tên áp giải là Đồng Siêu và Tiết Bá dẫn Lâm Sung lên đường đi Thương Châu. Mang trên vai gông cùm nặng nề, gương mặt còn in hằn hai hàng chữ tội đồ, người giáo đầu từng vang danh 80 vạn cấm quân Đông Kinh giờ đây bước những bước chân đầu tiên trên con đường lưu đày, chưa biết phía trước còn bao hiểm nguy đang chờ sẵn. Về sau, chính trên con đường lưu đày ấy, giữa rừng sâu dã Trư Lâm, một nhà sư từng quen biết Lâm Sung sẽ xuất hiện đúng lúc, cứu ông thoát khỏi một âm mưu sát hại còn độc địa hơn cả lần trước, nhưng đó lại là chuyện của một hồi khác.